Bạn nghĩ rằng bộ não đã tạo ra ý thức của bạn hay chính ý thức của bạn đã chọn lấy bộ não này? Ngày nay, con người có thể lên trời, xuống biển, có thể dùng công thức tính ra vũ trụ đã 13,80 tỷ năm tuổi, có thể dùng thiết bị nhìn thấy nguyên tử cấu thành vạn vật, nhưng lại biết rất ít về ý thức trong chính bộ não của mình. Thứ có thể khiến bạn khóc, khiến bạn cười, khiến bạn tự hỏi mình là ai ấy vẫn là một bí ẩn mà đến nay chúng ta vẫn chưa có lời giải. Trong 30 phút tiếp theo, hãy thắt dây an toàn cho bộ não của bạn, bởi tôi sẽ đưa bạn du hành xuyên qua tiền tuyến của khoa học và triết học xoắn não để cùng thách thức nguồn gốc ý thức. Mọi người thường cho rằng ý thức bắt nguồn từ bộ não. Quan điểm này rất phổ biến trong giới chuyên gia thần kinh học và có nhiều lý do xác đáng để ủng hộ. Hành vi, cảm xúc vui buồn hàng ngày của chúng ta đều gắn liền với hoạt động của mạng lưới khổng lồ trong não. Ví dụ, ai từng xem thi đấu quyền Anh đều biết chỉ cần võ sĩ bị đánh mạnh vào đầu là có thể hôn mê, mất ý thức. Tổn thương ở vỏ não thị giác sơ cấp sẽ tước đi khả năng nhìn có ý thức của con người. Ngoài ra, bệnh tật hoặc việc hấp thụ một số chất đặc biệt có thể thay đổi môi trường hóa học của não, từ đó thay đổi cảm giác, tư duy và cảm xúc của chúng ta. Trong y học, bác sĩ cũng thường dùng một số loại thuốc đặc hiệu để điều chỉnh cảm xúc của bệnh nhân. Nói đơn giản là ý thức trong trạng thái bình thường dường như phụ thuộc rất lớn vào bộ não, nhưng khẳng định rằng não tạo ra ý thức có lẽ chưa hẳn đã chính xác. Lấy một ví dụ, luồng gió mát mà bạn cảm nhận từ chiếc điều hòa không phải là do chính chiếc điều hòa tạo ra, nó chỉ hút không khí bên ngoài rồi làm lạnh qua cơ chế nén mà thôi. Tương tự, ống dẫn nước hay vòi nước không tạo ra nước, chúng chỉ truyền tải và kiểm soát dòng chảy. Khi ta kéo rèm cửa ra, ánh sáng tràn vào căn phòng, nhưng bản thân tấm rèm không tạo ra ánh sáng, nó chỉ đơn thuần là cho phép ánh sáng đi qua. Những phép ẩn dụ này từng là nguồn cảm hứng lớn vào cuối thế kỷ 19. Khi đó, một nhóm các nhà tư tưởng bao gồm William James, Frederick Myers, Hislop và Bergson đã thách thức thuyết giản lược sinh lý học đang thịnh hành thời bấy giờ và đưa ra một quan điểm thay thế về vai trò của bộ não trong ý thức. Họ đề xuất một mô hình gọi là lý thuyết lọc hay lý thuyết truyền dẫn, gọi tắt là thuyết lọc. Trong mô hình này, bộ não đóng vai trò then chốt nhưng không phải là nơi tạo ra ý thức mà là kết nối với một trạng thái ý thức đã tồn tại sẵn. Bộ não giống như một bộ lọc chức năng, cho phép, truyền dẫn, lựa chọn, trích xuất, giới hạn, kiểm soát, định hình và thay đổi, chứ không phải tạo ra ý thức từ con số 0. Những người ủng hộ thuyết lọc cho rằng ý thức hàng ngày của chúng ta được nâng đỡ bởi một trường ý thức ẩn sâu hơn. Quan điểm này xuất hiện trong thời kỳ người ta rất chú trọng đến tiềm thức. Chẳng hạn như nhà sinh lý học William B. Carpenter xem các quá trình tâm lý tiềm thức thuần túy dưới góc độ sinh lý học và gọi đó là hoạt động trí óc vô thức. Trong khi một số người khác như James, Myers, Pierre Janet thì tiến xa hơn khi xem hiện tượng đa nhân cách hay nhân cách kép là dấu hiệu của các trạng thái ý thức ẩn tồn tại, song song với ý thức chính của chúng ta. Khái niệm tiền ý thức hay ý thức siêu cá thể mà họ đưa ra nhằm giải thích hàng loạt hiện tượng bí ẩn như mộng du, chứng cuồng loạn, ký ức lạ lùng, sáng tạo đột phá, hiện tượng ngoại cảm và trải nghiệm huyền bí. Có thể bạn nghĩ rằng thứ gọi là tiền ý thức này chỉ tồn tại trong bộ não mỗi người, nhưng một số bằng chứng như thần giao cách cảm hay khả năng thấu thị dường như cho thấy phạm vi của nó có thể rộng hơn rất nhiều, thậm chí vượt qua cá nhân và vươn tới những tầng thực tại rộng lớn hơn. Vì thế, một học giả tên Edward F. Kelly đã tạo ra một thuật ngữ riêng gọi là ROSTA, nghĩa là sự cộng hưởng mở với các nguồn lực siêu cá nhân và tiền ý thức. Còn William James thì gọi miền ý thức chưa biết này là đại dương mẹ của ý thức. Nhiều năm sau, nhà văn Aldous Huxley, tác giả của cuốn Thế giới tươi đẹp mới, đã trực tiếp trải nghiệm các chất tác động thần kinh đặc biệt và gọi nó là đại tâm thức trong tác phẩm Cánh cửa tri giác. Trong khuôn khổ thuyết lọc, ý thức tỉnh táo hàng ngày của chúng ta thực chất chỉ là phần được lọc lại từ một đại dương tiềm thức sâu rộng qua ranh giới thể chất của não và hệ thần kinh. Huxley đưa ra một ví dụ hình tượng hơn. Ông nói bộ não và hệ thần kinh giống như một van giảm áp, nó thu nhỏ đại tâm thức thành một dòng chảy nhỏ mà ta có thể xử lý được. Vậy quá trình sàng lọc này dựa trên nguyên tắc gì? Chủ yếu là do nhu cầu sinh tồn cơ bản và tính thực dụng của chúng ta quyết định. Thông thường, chỉ những thông tin thiết yếu để tồn tại mới được lọc và đưa vào ý thức. Để nâng cao hiệu quả, khả năng nhận thức của chúng ta thường được thu hẹp và tập trung. Quá trình lọc này cũng giống như một cơ chế bảo vệ,
Bởi nếu một lượng khổng lồ thông tin tràn vào cùng lúc, chúng ta có thể bị choáng ngợp. Nhưng nếu bộ lọc này thay đổi trạng thái, ví dụ thông qua thiền định giúp não yên tĩnh hơn, hoặc sau những cú sốc tinh thần lớn, thậm chí là khi chịu ảnh hưởng của một số thuốc điều chỉnh thần kinh trong nghiên cứu y khoa, thì những thông tin vốn bị chặn lại có thể tràn vào ý thức của chúng ta. Điều này giải thích tại sao con người trong một số trạng thái đặc biệt lại có thể trải nghiệm những điều phi thường, thậm chí là siêu việt. Tất nhiên, những người tiên phong của thuyết lọc cũng thừa nhận họ đã dùng rất nhiều phép ẩn dụ và lý thuyết này thiếu các chi tiết vận hành cụ thể. Mục tiêu của họ chỉ là đưa ra một khả năng mới, khác với quan điểm cho rằng não trực tiếp tạo ra ý thức. Thời điểm đó, James đặt nó trong bối cảnh nhị nguyên luận tâm vật, nhưng bản thân ông cũng cởi mở với các hệ siêu hình khác như chủ nghĩa duy tâm và thuyết trung lập. Những lý thuyết này có thể giúp tránh được bài toán nan giải của tâm vật, tức là làm sao mà thứ vật chất là não bộ có thể tương tác với thứ phi vật chất là ý thức. Một triết gia khác, Bergson, cũng đi theo hướng này. Trong tác phẩm Vật chất và ký ức, ông đã áp dụng thuyết lọc để giải thích cảm giác bình thường, ký ức, thậm chí cả hiện tượng ôn lại toàn bộ cuộc đời trong trải nghiệm cận tử. Nền tảng triết học của ông có thể gọi là thuyết trung lập, cho rằng thành phần cơ bản nhất của vũ trụ không phải là tâm linh hay vật chất, mà là hình ảnh trung lập. Bộ não, cơ thể và cả vũ trụ đều được tạo thành từ những hình ảnh đó, còn nhận thức của chúng ta chính là quá trình lựa chọn từ vô số hình ảnh ấy. Cho đến ngày nay, thuyết lọc vẫn còn giá trị thực tiễn mạnh mẽ. Nó như một công cụ tư duy luôn nhắc nhở chúng ta đừng vội cho rằng bộ não là toàn bộ câu trả lời về ý thức. Gần đây, cùng với sự phát triển của thần kinh dược học và sự hồi sinh trong nghiên cứu các chất tác động thần kinh đặc biệt, lý thuyết cổ xưa này lại có sức sống mới. Một cách giải thích hiện đại về cơ chế tác động của những chất này gọi là thuyết Rebus, nghĩa là hoạt động thần kinh dưới niềm tin được nới lỏng. Theo đó, một số chất có thể làm lung lay những niềm tin ăn sâu trong não, chẳng hạn như quan niệm về cái tôi, từ đó giúp các tầng thông tin sâu hơn, chẳng hạn như cảm xúc trồi lên mặt ý thức. Quan điểm này có phần tương đồng về ý tưởng với thuyết lọc ban đầu. Tuy nhiên, thuyết Rebus và thuyết lọc mà chúng ta đã nói trước đó khác nhau về bản chất. Nó không bao gồm những khái niệm như van giảm áp và đại tâm thức như của Huxley mô tả. Thuyết Rebus cũng không giả định sự tồn tại của một miền tiềm thức rộng lớn vượt ra ngoài não bộ cá nhân. Vì vậy, liệu Rebus có thể giải thích được toàn bộ các trải nghiệm đặc biệt gây ra bởi những chất này như hiện tượng thần bí, cận tử hay siêu tâm lý học được không? Điều đó vẫn còn là một câu hỏi gây tranh cãi. Muốn lý giải hết những điều này, có lẽ chúng ta thực sự cần cân nhắc đến sự tồn tại của đại tâm thức mênh mông ấy. Điều này dẫn chúng ta đến một câu hỏi sâu xa hơn. Nếu ý thức thực sự có thể vượt ra ngoài bộ não, vậy rốt cuộc nó tồn tại như thế nào? Vấn đề là trực giác của chúng ta thường dễ đánh lừa chính mình. Giờ hãy cùng xem xét lại trực giác của chúng ta về ý thức. Có thể bạn sẽ nhận ra rằng nhiều điều bạn cho là hiển nhiên thực ra lại không hề vững chắc. Ví dụ, liệu ý thức có nhất thiết phải thể hiện qua hành vi bên ngoài mới có thể quan sát được không? Câu trả lời là không. Hãy tưởng tượng những bệnh nhân mắc hội chứng khóa trong, họ có ý thức hoàn toàn tỉnh táo nhưng cơ thể gần như bị liệt toàn bộ. Jean-Dominique Bauby, cựu tổng biên tập tạp chí ELLE của Pháp, chính là một trường hợp như vậy. Cả cơ thể ông chỉ cử động được mỗi mắt trái và ông đã dùng khoảng 200.000 cái chớp mắt từ con mắt ấy để viết nên cuốn sách gây chấn động thế giới là Chiếc chuông lặn và con bướm. Còn có một ví dụ rùng rợn hơn, gọi là tỉnh trong tê liệt. Bệnh nhân tỉnh táo trong khi phẫu thuật, cảm nhận rõ lưỡi dao mổ rạch qua cơ thể, nhưng do tác dụng của thuốc mê nên không thể cử động, cũng không thể kêu cứu. Những trường hợp cực đoan này cho thấy ý thức hoàn toàn có thể tồn tại lặng lẽ mà không cần bất kỳ dấu hiệu bên ngoài nào. Quay lại câu hỏi khi nãy, chúng ta thường xác định một thứ có ý thức hay không bằng cách nào? Bằng cách nhìn vào hành vi của nó, đúng không? Chúng ta mặc định rằng con người có ý thức, nhưng thực vật thì không. Cách nghĩ này dựa trên giả định rằng ý thức phải cần đến bộ não. Nhưng nhiều hành vi mà ta tưởng chỉ sinh vật có ý thức mới có được, như phản ứng với tổn thương hay chăm sóc thế hệ sau, thì thực vật cũng có thể thể hiện một cách cực kỳ phức tạp. Ví dụ, dây leo có thể cảm nhận và quấn quanh vật chống đỡ. Cây bắt ruồi Venus có thể phân biệt được đâu là con mồi, đâu là hạt mưa. Nhà sinh học Daniel Chamovitz từng đề cập trong cuốn Thực vật biết điều gì về sự sống, tín hiệu điện do tế bào thực vật tạo ra khi bị kích thích, rất giống phản ứng của tế bào thần kinh ở động vật. Thậm chí,
Một số gen kiểm soát khả năng cảm nhận ánh sáng ở cây cũng tồn tại ở con người và ảnh hưởng đến quá trình phân chia tế bào và hệ miễn dịch của chúng ta. Nếu ký ức là quá trình hình thành, lưu giữ và hồi tưởng thông tin, thì thực vật cũng có ký ức. Cây bắt ruồi sẽ nhớ được lần chạm đầu tiên và chỉ khép lại khi có lần chạm thứ hai. Lúa mì sẽ nhớ được cái lạnh của mùa đông và chỉ trổ bông vào mùa xuân. Thậm chí, một số loài cây còn truyền lại ký ức sinh tồn qua thế hệ sau của nó khi sinh ra đã có khả năng chống chịu tốt hơn với áp lực tương tự. Nghiên cứu của nhà sinh thái học Susan Simard còn gây chấn động hơn. Bà phát hiện rằng trong rừng tồn tại một mạng lưới nấm khổng lồ dưới lòng đất và hoạt động như một internet tự nhiên của trái đất, giúp cây cối trao đổi chất dinh dưỡng và thông tin cho nhau. Cây mẹ thậm chí còn nhận ra và ưu tiên chăm sóc con của mình. Nhưng vấn đề là, dù thực vật có hành vi và giao tiếp phức tạp đến đâu, chúng ta có thể nói rằng chúng có ý thức không? Có lẽ là không, vì chúng không có trải nghiệm chủ quan như cách chúng ta hiểu về ý thức. Tương tự, một trí tuệ nhân tạo cao cấp biết an ủi bạn, hoặc một thuật toán dự đoán được nhu cầu của bạn, cũng chỉ đang thực thi các chương trình phức tạp, chứ không thực sự cảm nhận được điều gì. Điều này dẫn đến một nghịch lý cốt lõi. Làm thế nào để chúng ta phân biệt giữa một trải nghiệm ý thức thật sự và một sự mô phỏng tinh vi không có ý thức? Câu trả lời là chúng ta không thể phân biệt được, bởi vì cả thực thể có ý thức và không có ý thức đều có thể thể hiện hành vi y hệt nhau. Điều này đưa chúng ta đến câu hỏi hóc búa thứ hai: liệu ý thức có thật sự cần thiết cho hành vi của chúng ta không? Về lý thuyết, một người hoàn toàn có thể thực hiện mọi hành động phức tạp, biểu đạt mọi suy nghĩ tinh vi giống như một robot cao cấp, nhưng bên trong lại không có lấy một cảm xúc hay nhận thức nào. Thí nghiệm tưởng tượng này chính là zombie triết học do David Chalmers đề xuất. Hãy tưởng tượng bên cạnh bạn có một người bạn zombie, họ đi làm, trò chuyện, xem phim như bạn, nhưng bên trong lại là một khoảng trống tối đen, không hề có trải nghiệm nào. Dù các triết gia như Daniel Dennett cho rằng điều này không thể xảy ra, bởi ý thức chính là chức năng của não, nhưng ý nghĩa của thí nghiệm này nằm ở chỗ nó buộc chúng ta phải suy ngẫm. Tại sao mà chúng ta khẳng định được hành vi của người khác chắc chắn xuất phát từ ý thức giống mình? Thí nghiệm này giống như tháo bỏ cặp kính màu trong nhận thức của chúng ta, cho thấy công thức hành vi bằng với ý thức có thể ngay từ đầu đã là một giả định thiếu cơ sở. Nó buộc chúng ta phải có một góc nhìn cởi mở hơn, khiêm tốn hơn để xem xét lại mọi hiện tượng về ý thức trong con người và tự nhiên. Điều này dẫn chúng ta đến câu hỏi thứ ba: sự tồn tại của ý thức có nhất thiết phải dựa vào một cái tôi hay không? Chúng ta thường cảm thấy mình chính là chủ thể ở trong đầu, ra lệnh và cảm nhận thế giới. Cảm giác này thật đến mức nhiều lý thuyết khoa học và triết học đều mặc định rằng nó tồn tại. Nhưng điều này cũng có thể là một hiểu lầm lớn. Cái tôi này không phải là bản thân cơ thể bạn, mà là cảm giác như có một chủ nhân đang sống trong não của bạn. Ý tưởng này bắt nguồn từ triết gia Descartes. Ông cho rằng con người có ý thức là nhờ một linh hồn siêu nhiên độc lập với cơ thể. Nhưng vấn đề là, nếu ý thức cần một người có ý thức trong não để quan sát, thì ý thức của người đó đến từ đâu? Chẳng lẽ trong não người đó lại có một người còn nhỏ hơn nữa sao? Như vậy sẽ rơi vào vòng lặp vô tận. Nhà triết học Daniel Dennett gọi phép ẩn dụ sai lầm này là sân khấu Descartes. Nhiều lý thuyết ý thức hiện đại thực chất cũng mắc sai lầm tương tự. Chúng giả định rằng những vùng cao cấp như thùy trán của não đảm nhận vai trò cái tôi, chịu trách nhiệm giám sát và xử lý thông tin từ các vùng cảm giác ở phía sau não. Nhưng ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy hoạt động của thùy trán chỉ tham gia vào quá trình báo cáo trải nghiệm ý thức, chứ không phải tạo ra ý thức. Trong một thí nghiệm thông minh, các nhà khoa học dùng sự thay đổi của đồng tử để xác định trạng thái ý thức của người tham gia, hoàn toàn không cần họ phải nói ra. Kết quả là hoạt động của thùy trán giảm đi đáng kể. Điều này cho thấy cái tôi biết phản tỉnh, biết nói năng có lẽ không phải là trung tâm của ý thức, mà chỉ là một phần nội dung được ý thức biểu hiện ra mà thôi. Bằng chứng trực tiếp hơn đến từ hiện tượng học. Trong trạng thái thiền sâu hoặc một số trạng thái ý thức đặc biệt, nhiều người nói rằng cái tôi đã biến mất, cảm giác bản thân hòa làm một với vũ trụ, nhưng ý thức thì lại rõ ràng và mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Những trải nghiệm này chứng minh rằng ý thức hoàn toàn có thể tồn tại mà không cần cái tôi. Nó giống như một sân khấu trống, và cái tôi chỉ là một vở kịch được diễn trên sân khấu đó. Vậy nếu không có cái tôi thì ý thức là gì? Một lý thuyết tiên phong cho rằng ý thức là khả năng của một hệ thống hình thành những niềm tin cơ bản về thế giới. Ở đây, niềm tin không phải là những tư tưởng phức tạp, mà là những nhận thức đơn giản nhất. Ví dụ như, tôi đang nhìn thấy một quả táo đỏ.
Quan điểm này trùng hợp với tư tưởng của triết gia Kant. Chúng ta không bao giờ có thể tiếp xúc trực tiếp với thế giới thật. Mọi trải nghiệm đều là những mô hình đại diện mà ý thức tạo ra dựa trên thông tin không đầy đủ. Phương pháp suy luận Bayes và nguyên lý năng lượng tự do của Carl Friston giải thích quá trình này như sau. Não giống như một nhà khoa học, luôn có một mô hình hoặc giả thuyết sẵn về thế giới, rồi liên tục điều chỉnh nó dựa trên những bằng chứng cảm giác mới, cố gắng giảm thiểu bất ngờ để mô hình tiệm cận thực tế hơn. Hành vi của chúng ta cũng vậy. Ví dụ, khi bạn muốn đứng dậy khỏi ghế, não sẽ hình thành trước niềm tin rằng tôi đang đứng, rồi ra lệnh cho cơ thể hành động để xóa bỏ sai lệch giữa thực tế đang ngồi và niềm tin đang đứng. Theo lý thuyết này, cái tôi mà ta cảm thấy vô cùng thật và liền mạch thực ra chỉ là phỏng đoán ổn định và đáng tin nhất mà não tạo ra để giải thích cho sự sống liên tục của chúng ta. Anusset gọi đây là lý thuyết cỗ máy dã thú. Nếu ta không còn khăng khăng rằng ý thức phải có một cái tôi phức tạp mới tồn tại, thì ngưỡng cửa của ý thức sẽ hạ thấp đi rất nhiều. Nó sẽ không còn là đặc quyền của con người hay vài loài động vật cao cấp, mà có thể là một dạng tồn tại cơ bản và phổ biến hơn. Điều này khiến chúng ta phải suy nghĩ đến một khả năng táo bạo, và kỳ lạ hơn là liệu ý thức có liên quan đến những chiều không gian cao hơn. Điều đó có thể giải quyết được bài toán khó của ý thức hay không? Nhà triết học Hy Lạp cổ đại Heraclitus từng nói, người đang thức thì có chung một thế giới, còn những kẻ đang mơ thì tự đi vào một thế giới riêng của mình. Câu nói này là điểm khởi đầu tuyệt vời để chúng ta khám phá mối liên hệ giữa ý thức và vật chất. Hành trình khám phá này đòi hỏi chúng ta phải thoát khỏi lối tư duy truyền thống, bước vào một chuyến du hành đầy trí tưởng tượng và suy đoán, để suy ngẫm xem giữa các chiều không gian và ý thức rốt cuộc có mối liên hệ bí ẩn gì. Descartes từng chia thế giới thành hai phần. Vật chất có sự mở rộng trong không gian và tâm trí không có thuộc tính không gian. Quan điểm nhị nguyên này đã ảnh hưởng đến khoa học hàng trăm năm. Nhưng những nhà tư tưởng như William James đã phản bác rằng ai nói trải nghiệm của chúng ta không có không gian. Khi bạn tưởng tượng một quả táo trong đầu, chẳng lẽ nó không có hình dạng và kích thước sao? Ông thậm chí đã viết hẳn một bài luận mang tên Tính chất không gian để bàn về điều này. Từ đó xuất hiện khái niệm về hai loại không gian. Một là không gian vật lý khách quan mà mọi người cùng chia sẻ. Hai là không gian cảm nhận chủ quan mà mỗi cá nhân đều sở hữu riêng. Nó bao gồm trí tưởng tượng, những giấc mơ, ảo giác và nhiều hơn thế. Các triết gia như Russell và Whitehead đều nhấn mạnh không gian mà chúng ta cảm nhận được và không gian vật chất thực sự không phải là một. Vậy có khả năng nào là những không gian khác nhau này thực chất chỉ là những dạng chiếu khác nhau của một không gian đa chiều cao hơn? Những suy đoán về siêu không gian mang đến cho chúng ta một khung lý thuyết mới để hiểu mối quan hệ giữa tâm trí và vật chất. Leibniz từng đề xuất rằng vũ trụ có thể tồn tại vô số không gian và thế giới, chúng không có khoảng cách vật lý nhưng vẫn đồng thời tồn tại. Dựa trên ý tưởng này, một giả thuyết táo bạo mang tên lý thuyết Moore-Smith đã ra đời. Lý thuyết này cho rằng hiện tượng tâm lý và hiện tượng vật lý có thể cùng tồn tại trong một không gian đa chiều lớn hơn. Nó không còn là nhị nguyên luận, cũng không phải thuyết nổi lên, mà cho rằng thế giới chung khi ta thức và thế giới riêng khi ta ngủ đều chỉ là những phần khác nhau của không gian đa chiều cao hơn đó. Những gì ta tưởng tượng và những gì tồn tại trong thực tế không phải là hai thế giới tách biệt, mà tồn tại theo những cách khác nhau trong cùng một khuôn khổ không gian rộng lớn hơn. Chuyến phiêu lưu đầy trí tưởng tượng này buộc chúng ta phải suy nghĩ lại về bản chất của thực tại, bằng cách mở rộng tầm nhìn ra những chiều không gian cao hơn mà ta không thể trực tiếp cảm nhận. Chúng ta có thể tìm thấy chìa khóa giải mã bí ẩn tối hậu của vũ trụ mang tên ý thức. Điều này gợi ý một khả năng rằng trong cấu trúc sâu nhất của vũ trụ, ranh giới giữa tâm trí và vật chất có thể hoàn toàn không tồn tại. Nói về cấu trúc sâu của vũ trụ, chúng ta không thể bỏ qua cơ học lượng tử. Vậy liệu ý thức có phải là hiện tượng huyền bí nhất trong cơ học lượng tử liên quan đến hiện tượng suy sụp hàm sóng? Về ý thức thì có vô số quan điểm khác nhau. Có người cho rằng ý thức là nền tảng của vũ trụ, còn thế giới vật chất chỉ là ảo ảnh được tạo ra bởi ý thức. Cũng có người cho rằng chính ý thức mới là ảo ảnh, là sản phẩm phụ của hoạt động thần kinh não bộ, là một kẻ quan sát bất lực, không có ý chí tự do. Đó là quan điểm của T.H. Huxley. Còn một phép so sánh phổ biến khác là coi não bộ như một chiếc máy tính. Từ thời cổ đại, trí nhớ được ví như dấu khắc trên bảng sáp, còn thời nay, não bộ được so sánh với mạng lưới kỹ thuật số. Chúng ta luôn thích dùng công nghệ tiên tiến nhất thời đại mình để hiểu chính mình, nhưng những nhà phê bình cho rằng mô hình tính toán này
có thể giải thích quá trình xử lý vô thức của não, nhưng không bao giờ giải thích được cảm giác chủ quan, phần cốt lõi của ý thức. Giữa thuật toán và trải nghiệm luôn tồn tại một hố sâu không thể vượt qua. Nhà vật lý nổi tiếng Roger Penrose đã đưa ra một góc nhìn mang tính cách mạng. Ông cho rằng ý thức liên quan trực tiếp đến những quy luật vật lý cơ bản nhất của vũ trụ, tức là cơ học lượng tử. Trong lý thuyết giảm sụp khách quan của ông, ý thức được sinh ra vào khoảnh khắc thế giới lượng tử chuyển sang thế giới vĩ mô của chúng ta, tức là thời điểm hàm sóng lượng tử bị suy sụp. Lý thuyết này rất tinh tế, nó không chỉ cố gắng giải thích nguồn gốc ý thức, mà còn nhân tiện giải quyết vấn đề đo lường nan giải trong cơ học lượng tử. Sau đó, Penrose hợp tác với bác sĩ gây mê Stuart Hameroff, đề xuất phiên bản cụ thể hơn gọi là lý thuyết giảm khách quan có tổ chức. Họ cho rằng vị trí cụ thể nơi ý thức được tạo ra chính là ở các vi ống trong tế bào thần kinh của não. Những dao động lượng tử trong các vi ống này giống như một bản giao hưởng, cùng nhau tạo nên ý thức của chúng ta. Ban đầu, lý thuyết này từng bị nhiều người chế giễu vì họ cho rằng não vừa nóng vừa ẩm, hoàn toàn không thể duy trì được các hiệu ứng lượng tử mong manh. Nhưng những năm gần đây, ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy các vi ống thực sự có thể tồn tại hiện tượng lượng tử, giúp lý thuyết này trở lại với tầm nhìn của giới khoa học. Từ góc độ này, trải nghiệm ý thức của chúng ta không chỉ đến từ mạng lưới thần kinh phức tạp, mà còn từ những quá trình lượng tử sâu hơn, ăn sâu vào chính cấu trúc của không gian, thời gian. Nói cách khác, ý thức có thể là một thuộc tính cơ bản của vũ trụ, vang vọng trong cấu trúc không gian, thời gian thông qua các vi ống thần kinh. Và ánh sáng, đặc biệt là quang tử sinh học, có thể chính là chìa khóa kết nối quá trình lượng tử trong não với toàn bộ cấu trúc ý thức của vũ trụ. Trong hầu hết mọi nền văn hóa, ánh sáng và ý thức, sự khai sáng và tính thiêng liêng luôn có mối liên hệ mật thiết. Điều này có lẽ không chỉ là sự trùng hợp. Trở lại thuở sơ khai của vũ trụ, chính sự tương tác giữa ánh sáng và các phân tử hữu cơ đã khai sinh ra sự sống. Các phân tử hữu cơ trong nồi súp nguyên thủy vốn đã có xu hướng tự tổ chức, không ngừng tiến hóa thành những cấu trúc phức tạp hơn. Điều này dường như gợi ý rằng, ngay từ khi bắt đầu, vũ trụ đã ẩn chứa một lực thúc đẩy hướng tới sự phức tạp và hướng tới sự hình thành của ý thức. Ý thức có lẽ không phải là một sản phẩm tình cờ ở giai đoạn cuối của tiến hóa, mà là một sức mạnh nền tảng đã được dệt vào cấu trúc của thực tại ngay từ thời điểm Big Bang. Nghe thì rất huyền bí, nhưng nhà thần kinh học nổi tiếng Anil Seth lại đưa ra một quan điểm mang tính đột phá khác, gần gũi hơn. Ông cho rằng, thực tại mà chúng ta trải nghiệm thực chất là một ảo giác được kiểm soát do não bộ tạo ra. Việc bạn mất và hồi phục ý thức khi gây mê là một ví dụ tuyệt vời. Khi ý thức biến mất, bạn và cả thế giới xung quanh cũng biến mất. Điều này cho thấy, thực tại mà ta nói tới hoàn toàn phụ thuộc vào trải nghiệm ý thức của mỗi người. Hãy nhớ rằng bộ não của chúng ta bị nhốt trong một hộp sọ tối đen. Nó không bao giờ có thể tiếp xúc trực tiếp với thế giới bên ngoài. Tất cả những gì nó có thể làm là dựa vào những tín hiệu mơ hồ, giới hạn từ các giác quan gửi tới, rồi liên tục dự đoán xem thế giới bên ngoài thật sự trông như thế nào. Và thế giới sống động, ổn định mà ta cảm nhận chỉ là phỏng đoán tốt nhất của não bộ. Nói cách khác, mọi thứ bạn và tôi đang trải nghiệm ngay lúc này đều là một ảo giác được kiểm soát do não bộ khéo léo dàn dựng. Lý thuyết này có thể giải thích nhiều hiện tượng như các loại ảo giác khác nhau. Ông cũng cho rằng cái tôi mà ta cảm thấy vô cùng thật thực chất cũng chỉ là một ảo giác cốt lõi, được não tạo ra để hợp nhất mọi thông tin giác quan hiệu quả hơn. Thí nghiệm ảo giác bàn tay cao su nổi tiếng đã chứng minh rằng cảm giác về cơ thể của ta dễ dàng bị đánh lừa và tái định hình đến mức nào. Sự nhận thức và điều chỉnh bên trong này cực kỳ quan trọng đối với sự sống còn. Điều đó cũng cho thấy nguồn gốc của ý thức ăn sâu vào nhu cầu sống cơ bản nhất của sinh vật. Vì vậy, để hiểu về ý thức, có thể chúng ta cần thay đổi góc nhìn. Giống như việc ta không còn dùng khái niệm sinh khí huyền bí để giải thích sự sống, mà dùng hóa học và vật lý để lý giải nó. Có lẽ một ngày nào đó, chúng ta cũng sẽ giải mã được hiện tượng tưởng chừng bí ẩn mang tên ý thức thành một quá trình sinh học có thể lý giải dựa trên sự tương tác giữa não bộ và cơ thể. Sự thay đổi này sẽ mang ý nghĩa vô cùng lớn đối với việc điều trị các bệnh tâm thần và thần kinh. Và nếu ý thức là một ảo giác có thể được kiểm soát, liệu chúng ta có thể chủ động điều chỉnh hoặc thậm chí đo lường nó bằng cách nào đó? Điều này dẫn tới những nghiên cứu tiên phong về các loại thuốc điều biến thần kinh đặc biệt. Những loại thuốc này, dưới sự kiểm soát khoa học nghiêm ngặt, có thể thay đổi mạnh mẽ trải nghiệm ý thức của chúng ta, nhà khoa học Christopher Timmerman. Và cộng sự đã cho các tình nguyện viên sử dụng những loại thuốc bị quản lý nghiêm ngặt này
kết hợp với công nghệ quét não để nghiên cứu sự thay đổi trong trạng thái ý thức. Họ phát hiện rằng những loại thuốc này có thể khiến người tham gia cảm thấy như bước vào một thế giới nội tâm hoàn toàn mới, sống động và đầy chi tiết chỉ trong thời gian ngắn. Theo quan điểm của khoa học thần kinh hiện đại, việc chúng ta nhận thức thực tại giống như một ảo giác được kiểm soát, và những loại thuốc này dường như đã tạm thời phá vỡ sự kiểm soát đó, đưa mô hình xây dựng thực tại của não vào trạng thái tự do hơn, hỗn loạn hơn và giàu khám phá hơn. Thông qua kỹ thuật quét não fMRI, các nhà nghiên cứu nhận thấy khi dùng các loại thuốc này, sóng alpha vốn chiếm ưu thế khi tỉnh táo sẽ giảm đi, trong khi sóng delta liên quan tới giấc mơ lại tăng lên rõ rệt. Hoạt động ở các vùng não chịu trách nhiệm kiểm soát cấp cao bị giảm, trong khi các vùng liên quan tới tưởng tượng, ký ức và cảm xúc lại trở nên hoạt động mạnh bất thường. Cấu trúc phân cấp của não tạm thời bị phá vỡ. Việc hiểu được các loại thuốc này tác động lên não ra sao không chỉ để thỏa mãn trí tò mò, mà còn có tiềm năng to lớn trong việc điều trị những bệnh tâm lý như trầm cảm, lo âu vốn đặc trưng bởi các mô hình suy nghĩ tiêu cực cố định. Bằng cách tạm thời phá vỡ các mô hình suy nghĩ này, những loại thuốc này có thể giúp bệnh nhân xây dựng một trạng thái tâm lý lành mạnh và linh hoạt hơn. Nghiên cứu này cũng khiến chúng ta suy nghĩ về một câu hỏi khác. Liệu ý thức mà chúng ta trải nghiệm là một dòng chảy liên tục không ngừng, hay giống như cuộn phim điện ảnh, được tạo thành từ những khoảnh khắc rời rạc nối tiếp nhau? Trực giác chủ quan của chúng ta tất nhiên nghiêng về ý đầu tiên, nhưng nhiều triết học cổ đại chẳng hạn như Abhidharma của Phật giáo lại cho rằng ý thức được hình thành từ một chuỗi các sát na rời rạc. Và các nghiên cứu hiện đại trong khoa học thần kinh nhận thức dường như cũng ủng hộ quan điểm này. Các nhà khoa học tại trường Bách khoa Liên bang Lausanne, Thụy Sĩ đưa ra giả thuyết rằng ý thức của chúng ta thực chất bao gồm những cửa sổ ý thức ngắn ngủi và rời rạc, và giữa các cửa sổ này là những giai đoạn xử lý thông tin vô thức. Ví dụ, khi hai kích thích thị giác xuất hiện rất gần nhau, não bộ sẽ hợp nhất chúng lại, khiến ta chỉ nhìn thấy một hình ảnh đã được kết hợp. Điều này cho thấy ý thức của chúng ta thực chất là có độ trễ. Nó chỉ xuất hiện sau khi não bộ đã hoàn tất quá trình xử lý vô thức. Độ trễ này vào khoảng 400 ms. Thí nghiệm ảo giác con thỏ nhảy nổi tiếng cũng chứng minh điều này. Nếu ai đó gõ nhẹ vào cánh tay bạn ở một vài điểm cách nhau một khoảng rất nhanh, bạn sẽ có cảm giác như có một con thỏ đang nhảy liên tiếp trên cánh tay, thay vì chỉ là vài điểm tách biệt. Điều này cho thấy não bộ của bạn đã lấp đầy phần chuyển động ở giữa. Nói cách khác, thực tại liên tục và mượt mà bạn trải nghiệm thực chất là sản phẩm của quá trình cắt ghép, nối liền và thậm chí là tưởng tượng thêm của não bộ. Mô hình ý thức gián đoạn này không chỉ giải thích tại sao chúng ta có thể phản ứng trước môi trường thay đổi nhanh chóng, mà còn hé lộ cơ chế cốt lõi của cách chúng ta trải nghiệm thế giới. Chúng ta giống như thuyền trưởng của một con tàu. Phần lớn thời gian chỉ cần biết hướng đi mà không cần quan tâm đến những vận hành phức tạp, liên tục trong khoang máy bên dưới. Ý thức giống như ngọn hải đăng thỉnh thoảng phát sáng để chỉ đường, chứ không phải một dòng sông chảy mãi không ngừng. Giữa lúc tỉnh táo và khi ngủ, có một trạng thái ý thức rất đặc biệt gọi là ảo giác tiền giấc ngủ. Nếu bạn từng trải qua cảm giác sắp ngủ mà cơ thể bất chợt giật mạnh, như thể đang rơi từ trên cao xuống và bị giật mình tỉnh lại, thì đó chính là giật cơ khi ngủ, một dạng phổ biến nhất của ảo giác tiền giấc ngủ. Trong trạng thái mơ màng nửa tỉnh nửa mơ này, con người có thể trải qua nhiều ảo giác tự phát, ngắn ngủi, phổ biến nhất là ảo giác thị giác, như nhìn thấy các hình dạng, hoa văn trừu tượng, hoặc ảo giác thính giác. Chẳng hạn nghe thấy tiếng chuông điện thoại hoặc ai đó gọi tên mình. Hiệu ứng Tetris nổi tiếng cũng thuộc dạng này. Nếu ban ngày bạn làm một việc lặp đi lặp lại, thì khi nhắm mắt ngủ, hình ảnh đó sẽ tràn ngập trong đầu bạn. Dù trạng thái này thường liên quan đến mất ngủ, lo âu hay thậm chí PTSD, nhưng nó cũng có một tác dụng phụ rất hữu ích, kích thích sự sáng tạo. Người ta kể rằng nhiều thiên tài trong lịch sử như nhà hóa học Kekulé mơ thấy rắn cắn đuôi, từ đó khám phá ra cấu trúc vòng benzen, hay danh họa Salvador Dalí đều từng tận dụng trạng thái nửa tỉnh nửa mơ này để giải quyết vấn đề và tìm cảm hứng. Bởi trong trạng thái đó, bộ lọc của tư duy logic tạm thời bị vô hiệu hóa, khiến những ý tưởng vốn chẳng liên quan thường ngày có cơ hội kết nối, tạo ra tia lửa sáng tạo. Vượt xa hơn ảo giác tiền giấc ngủ là giấc mơ tỉnh thức, tức là khi bạn đang mơ, nhưng lại nhận thức rõ ràng rằng mình đang mơ. Nhà tâm lý học Stephen Labers là người tiên phong trong lĩnh vực này. Trải nghiệm giấc mơ tỉnh thức là minh chứng trực quan và ấn tượng nhất cho quan điểm thực tại là sản phẩm do não bộ xây dựng.
Trong giấc mơ tỉnh thức, bạn có thể bay, xuyên tường hoặc tùy ý tạo ra cả một thế giới mới. Và mọi cảm giác, độ chân thực, sự chi tiết đó hoàn toàn không thua kém thế giới khi ta tỉnh táo. Điều này cho thấy một sự thật đáng kinh ngạc. Não bộ con người vốn là một máy tạo thực tế ảo siêu đẳng, không cần bất kỳ dữ liệu giác quan bên ngoài nào, vẫn có thể dựng nên một trải nghiệm toàn diện và đắm chìm. Từ góc độ này, ý thức khi tỉnh táo và ý thức trong mơ thực chất là cùng một loại hiện tượng, đều là thực tại ảo do não tạo ra. Điểm khác biệt duy nhất là khi tỉnh, thực tại được điều chỉnh liên tục nhờ dữ liệu giác quan từ thế giới bên ngoài, còn trong mơ, thực tại chỉ bị giới hạn bởi trí tưởng tượng của ta. Các triết gia như Thomas Metzinger và nhà thần kinh học V.S. Ramachandran đều đồng tình với quan điểm này. Nhận ra được điều này là một ý nghĩa to lớn. Nó khiến chúng ta khiêm nhường, giúp ta hiểu rằng cái gọi là thực tại khách quan mà ta tin tưởng, thực chất là sản phẩm đã được bộ não chủ quan của ta xử lý và tái tạo sâu sắc. Nó cũng nhắc nhở chúng ta rằng, chúng ta vừa là kẻ trải nghiệm thế giới này, vừa là người tạo ra nó. Cuối cùng, chúng ta hãy nói về một hiện tượng ý thức phổ biến và bí ẩn mà hầu như ai cũng từng trải qua, đó là déjà vu, cảm giác đã từng trải qua. Cảm giác này thực sự kỳ lạ, bạn rõ ràng là lần đầu đến một nơi hoặc lần đầu trải qua một sự việc, nhưng sâu trong tâm trí lại vang lên một tiếng nói mạnh mẽ. Mình đã từng trải qua chuyện này rồi, cảm giác ấy chỉ thoáng qua, nhưng vô cùng mãnh liệt, khiến ta vừa bối rối vừa bị cuốn hút. Nhà nghiên cứu Arthur Funkhauser chia hiện tượng này thành 3 dạng. Đã từng trải qua là cảm giác như đang sống lại một khoảnh khắc chi tiết. Đã từng cảm thấy là sự quen thuộc với một ý tưởng hoặc cảm xúc. Và đã từng đến là cảm giác quen thuộc bất thường với một nơi chưa bao giờ đặt chân tới. Có nhiều giả thuyết giải thích déjà vu. Một số lý thuyết thần kinh cho rằng nó có thể là một lỗi nhỏ của hệ thống trí nhớ, chẳng hạn sự nhiễu sóng tức thời giữa các vùng não xử lý trí nhớ ngắn hạn và dài hạn, khiến thông tin mới bị gắn nhầm nhãn là ký ức cũ. Hoặc có thể một mắt của chúng ta nhìn thấy thông tin nhanh hơn mắt còn lại vài mili giây, và khi thông tin từ mắt thứ hai truyền đến, não bộ nhầm tưởng đó là cảnh vừa được phát lại. Tất nhiên, cũng có những giả thuyết táo bạo hơn như thuyết vũ trụ song song hoặc phân tâm học cho rằng đó là sự thỏa mãn một mong muốn tiềm thức. Tất cả vẫn chỉ là giả thuyết. Điều thú vị ở déjà vu là nó cho ta cơ hội hiếm hoi để nhìn lén cơ chế vận hành của ý thức và trí nhớ. Trong khoảnh khắc ấy, ta như trở thành người quan sát chính tâm trí của mình, nhận ra sự pha trộn giữa trải nghiệm hiện tại và ký ức quá khứ. Từ câu hỏi liệu não bộ là người tạo hay bộ lọc của ý thức, đến việc ý thức có cần cái tôi hay không, rồi thực tại có phải chỉ là một ảo giác, chúng ta đã băng qua những miền rộng lớn của thần kinh học, vật lý lượng tử, triết học và tâm lý học. Ta nhận ra việc khám phá ý thức giống như cố gắng dùng đèn pin để soi chính cái đèn pin ấy trong bóng tối. Công cụ chúng ta dùng để nghiên cứu ý thức chính là ý thức. Có lẽ đây chính là lý do khiến ý thức trở thành vùng đất cuối cùng của khoa học, trở thành bí ẩn tối hậu, sâu kín và khó nắm bắt nhất. Vậy, quay lại với câu hỏi ban đầu của chúng ta, bạn nghĩ rằng chính bộ não đã tạo ra ý thức của bạn, hay ý thức của bạn đã chọn lấy bộ não này? Có lẽ sau khi xem xong video này, bạn đã có cho mình một câu trả lời mới. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.